Jesus is the dividing point of history. Chúng ta biết rằng là cái sự sinh của Chúa đó đã chia dòng lịch sử ra làm đôi. And there are a lot of people who don't believe that the virgin birth happened. Có nhiều người vẫn không có tin là Chúa Giêsu sanh bởi sự đồng sinh. In fact, some scholars say Mark and John did not believe in the virgin birth because they don't mention it. Có nhiều học giả còn nói ông Mark với ông Giăng là không có tin Chúa đồng sinh nữa. Sinh đồng sinh bởi vì hai ông này ông đâu có viết ra đâu, không có đề cập đến. Well, if you use that same reasoning, you could say Mark and John didn't even believe Jesus was born at all. Nếu mà các bạn mà lý luận như vậy thì có thể là các bạn cũng sẽ lý luận rằng này thì hai cái ông này cũng không có tin Chúa luôn. And they don't say anything about his childhood either, but that doesn't mean Jesus wasn't a child. Họ không có đề cập đến Chúa lúc mà còn em bé thì như vậy thì quá là Chúa. Không từng là một ấu Chúa. A lot of scholars say the Apostle Paul did not believe in the virgin birth because he doesn't mention it. Rồi một số ông giả nói rằng ông Phaolô ông cũng không có đề cập đến cái sự sinh đồng sinh nữa, cho nên là ông không có tin cái này. Well, you might as well say Paul did not believe in the existence of Mary because he never mentions Mary. Như vậy thì cũng có thể nói rằng vậy ông Phaolô không tin không có bà Mary, bởi vì ông đâu có đề cập đến cái bà Mary. But we accept the biblical account of the virgin birth. Nhưng mà chúng ta tin vào những cái viết theo Kinh Thánh nói về Chúa Giêsu sanh bởi người nữ đồng trinh. Why was it necessary? Tại sao cái điều này rất là cần thiết? What does it mean to Christian faith? Và đối với đức tin của người Cơ Đốc điều đó có nghĩa là gì? Or is it necessary for Christian faith? Có phải đó là cái điều cần thiết cho đức tin Cơ Đốc của chúng ta không? There are a lot of people who tell us that the virgin birth is not even necessary. Nhiều người thì nói cái sanh đồng trinh này chẳng cần thiết gì cả. Well, it is necessary if for no other reason than the Bible teaches it. Cái điều cần thiết dầu không có lý do nào đi nữa, nhưng mà nhớ là Kinh Thánh dạy chúng ta đề cập đến. It is the fulfillment of prophecy. Bởi vì đây là cái sự ứng nghiệm của lời tiên tri. And it shows us several things about the Christian doctrine. Nói chúng ta rất là nhiều điều về cái tín lý Cơ Đốc. And by the way, even during the ministry of Jesus, there were false rumors spread about his birth. Và trong suốt cái chức vụ của Chúa Giêsu thực hiện trên đất này thì các bạn cũng nghe người ta đồn rất là nhiều về cái sự giáng sinh này. I told you a few minutes ago about what the Jews said about the birth of Jesus. Như nãy tôi có nói rồi các bạn về người Do Thái nói về cái sự sinh của Chúa Giêsu. Well, even during the ministry of Jesus, there were rumors that Jesus was born illegitimate. Cái này người ta nói rằng là người ta đồn rằng là Chúa Giêsu là sanh là do hai vợ chồng ăn ở với nhau. Let me show you some of these. Giờ tôi cho các bạn thấy một số điều này. In John chapter 8, ở trong Giăng đoạn 8. John chapter 8 verse 41. Giăng đoạn 8 câu 41. The Jews said of Jesus, "We were not born of fornication." In other words, they were insulting Jesus, referring to the rumor that Jesus was born because of the adultery of Mary. Ở đây đó thì các bạn biết rằng là họ đồn đó là ở đây là coi như là Chúa sanh bởi vấn đề là ngoại tình của ra. Trong đây tiếng Việt Nam mình nói là chúng tôi không phải là con ngoại tình. So they were saying that Jesus was an illegitimate child. Đó, họ cho rằng là Chúa sanh ra là cũng có những cái sinh lý trong đó của người. Look in Mark chapter 6 verse 3. Rồi ở trong sách Mác đoạn 6 câu số 3. The people were offended at the teaching of Jesus. Người ta rất là bực khi mà Chúa Giêsu dạy dỗ. And they said, "Is this not the carpenter, the son of Mary?" Và nó là bộ cái người này không phải là con người thợ mộc, con trai của Mary sao? That was a deliberate insult. Họ đặt cái câu hỏi như vậy. And they were insinuating
that Jesus, there questions about his birth, that he born of adultery. Họ biết đặt cái nghi vấn về cái sự sinh của Chúa Giêsu và cho rằng là đây là do con của Phan và Look at another one in John chapter 9. ở trong Giăng đoạn 9. Jesus had healed a man who had been born blind. Chúa Giêsu đã chữa lành cho một người mù khi mà sinh ra là đã đi mù rồi. And the unbelievers were trying to disprove the miracle. Và những cái người vô tín thì họ muốn phủ nhận cái phép lạ này. And look at John chapter 9 verse 29. Giăng đoạn 9 câu 29. They said, we know that God spoke to Moses, but as for this man, we don't even know where he is from. Chúng tôi biết về Đức Chúa Trời đã phán với Môi-se, nhưng mà cái người này thì chúng tôi không biết từ đâu đến. Okay, all of this is to show that people knew the story of the virgin birth of Jesus. Điều này chứng tỏ rằng có nhiều người đã biết về cái sự sinh đồng trinh của Chúa Giêsu. And if the virgin birth is important because if Jesus was not more than man, he cannot be our Redeemer. Cái sự sinh đồng trinh của Chúa Giêsu rất là quan trọng, bởi vì nếu mà không có cái này thì Chúa cũng giống như tất cả mọi người và không có thể nào cứu chuộc chúng ta được. But if he had an earthly father, he was not more than man. Dầu Chúa có người cha như thế này nhưng mà Chúa còn hơn một con người nữa. And we've got to, to accept the teaching of the Bible concerning the virgin birth answers all the questions about the person of Jesus as God, man. Chúng ta là người Cơ Đốc cho nên chúng ta chấp nhận tất cả cái sự dạy dỗ từ cái thánh này ra. Chúng ta biết rằng là Chúa là Chúa Trời nhưng mà Chúa cũng là con người. And the virgin birth is important because the Bible teaches it. Và cái điều nữa đó là sự sinh đồng trinh rất là quan trọng là tại vì Kinh Thánh dạy như vậy. And the Bible stands or falls as a whole. In other words, if one part of the Bible is not true, then how can you trust any part of the Bible? Kinh Thánh là toàn bộ đều đúng, bởi vì nếu mà hay có một cái phần nào trong Kinh Thánh là sai, thì tất cả cũng sẽ bị sai. So if anybody rejects the virgin birth, then how can he believe any other part of the Bible? Nếu một người nào đó mà họ khước từ hoặc họ không tin Chúa Giêsu sanh ở người nữ đồng trinh thì làm sao họ có thể tin những cái phần khác của nói về Chúa Giêsu nữa? And you cannot account for the person of Jesus in any other way. Cho nên là trong bất cứ một phương diện nào khác chúng ta không thể phủ nhận được điều này. You see, this Jesus introduced a new humanity. Chúa Giêsu coi như là giới thiệu ra một cái nhân loại mới. The Apostle Paul makes much of this in his letter to the Romans. Và ông Phaolô gửi cho thánh Roma. In his letter to the Romans, he contrasts Adam and Christ. Ông nói về cái mối tương phản giữa Adam và Christ. He says that Adam was the head of the old humanity. Ông cho rằng là Adam thì là đầu của nhân loại. And that old humanity was characterized by sin and death. Và tất cả nhân loại đều bị có cái đặc điểm của cái sự tội lỗi và sự chết. But he said Christ is the head of a new humanity. Nhưng mà ông nói rằng là Đấng Christ là đầu của nhân loại mới. And that humanity is characterized by life, righteousness and life. Và tượng trưng cho sự sống và sự công bình. We come under the humanity headed by Adam by physical birth. Về cái sanh thuộc thể đó thì chúng ta ở dưới cái Adam là cái đầu của nhân loại. And we come under the humanity headed by Christ by a new birth. Nhưng mà khi chúng ta được sanh lại thì chúng ta ở trong cái nhân loại mới và đầu là Đấng Christ. That is a spiritual birth. Thì đó là cái sanh thuộc linh. Okay.
So we accept the account of the virgin birth. Cho nên chúng ta chấp nhận những cái lời viết hoặc là cái bài viết về sự sinh, giáng sinh của đồng kinh của Chúa Giêsu. With that in mind, I want us to look at Jesus and ask the question, who is Jesus Christ? Cho nên khi chúng ta biết được cái điều này, chúng ta có thể đặt cái câu hỏi là Giêsu Christ là ai? So I want to ask you, who is Jesus Christ? Tôi muốn hỏi tất cả các bạn ở đây đó là Chúa Giêsu là ai? You answer that question correctly, and if you live by that right answer, everything else will be right. Khi mà các bạn trả lời cái điều này đúng và các bạn sống theo cái điều trả lời đúng thì tất cả mọi điều khác đều sẽ đúng đắn. And if you give the wrong answer, everything else is wrong. Và nếu mà các bạn trả lời sai thì tất cả mọi điều khác đều sẽ sai. There has never been anybody else like Jesus Christ on this earth. Không có một người nào khác giống Chúa Giêsu ở trên đất này. You cannot compare him with anybody else. Các bạn không thể nào so sánh Chúa với bất cứ ai khác. The historian H.G. Wells made a list of the 10 greatest men of all time. Có một cái ông sử học tên gì đó, thầy vừa nói đó, là ông liệt kê ra 10 cái nhân vật vĩ đại nhất trên thế giới này. And number one, he put Jesus. Và cái người đầu tiên là Giêsu. But Jesus doesn't belong on that list. Nhưng mà Chúa Giêsu thì không có thuộc 10 cái nhân vật vĩ đại đó đâu. He doesn't belong on any list at all. Chúa chẳng thuộc về bất cứ một cái danh sách. Because there's nobody to compare with. Làm sao mà chúng ta có thể so sánh như vậy được? He's not Jesus Christ the Great. Không thể nói là Chúa Giêsu là vĩ đại như vậy được. We speak of Alexander the Great. Để Alexander Đại Đế vào. And Peter the Great. Hoặc là Peter Đại Đế. And Charlemagne the Great. Hoặc là Charlemagne Đại Đế. But not Jesus the Great. Nhưng mà không có thể nói là Giêsu vĩ đại như vậy được. Never another one like Jesus Christ. Không có một người nào khác mà có thể giống Chúa Giêsu được. You see, it is the uniqueness of Jesus Christ that makes our faith different. Vì Chúa Giêsu nó có cái tính độc nhất của Ngài, độc đáo nhất của Ngài để mà cho chúng ta có đức tin. I told you earlier that you can take Buddha out of Buddhism and still have Buddhism. Hôm qua tôi có nói với các bạn đó, các bạn có thể đem ông Phật Thích Ca ra khỏi Phật giáo vì đạo Phật vẫn còn. You can take Confucius out of Confucianism and still Hoặc là have. Khổng Tử ra khỏi đạo Khổng thì đạo Khổng vẫn còn. You can take Mohammed out of Islam and still have. Lấy Mohammed ra khỏi đạo Hồi thì đạo Hồi vẫn còn. But you cannot take Jesus Christ out of Christianity. Nhưng mà chúng ta không thể nào đem Chúa Giêsu ra khỏi Cơ Đốc giáo được. See, with all these others, you can take their teachings. Những cái người khác thì các bạn có thể lấy cái sự dạy dỗ của họ. And their followers try to live by those teachings. Rồi những cái người mà theo đạo đó thì họ có thể theo cái lời dạy đó. And the founders of those religions are not even necessary. Rồi ngay cả cái người mà sáng lập ra cái tôn giáo cũng chẳng cần thiết gì. But Christianity is not just a set of beliefs. Nhưng mà Cơ Đốc giáo chúng ta không phải là chỉ những cái bộ luật nào về đức tin. It is Christ. Mà đó là Đức Christ. To take Christ out of Christianity would be like taking numbers out of mathematics. Khi mà chúng ta đem Đức Christ ra khỏi Cơ Đốc giáo thì giống như chúng ta lấy tất cả những con số ra khỏi toán học vậy. Or it would be like taking notes out of music. Giống như các bạn lấy hết mấy cái nốt nhạc ra nhạc vậy. There's nothing left. Thì chẳng còn cái gì còn lại cả. So if you take Jesus Christ out, there's nothing left. Cho nên nếu mà các bạn đem Chúa Giêsu ra thì thôi hết, không còn gì nữa. Other teachers say, here is a sign to the way. Những người khác thì có thể nói là ô đây là những cái dấu hiệu, đây là con đường đi. But Jesus said, I am the way. Nhưng mà Chúa Giêsu nói rằng ta là đường đi. Others say, here is a philosophy that points to the truth. Có những cái triết học thì nói rằng ô đây là lẽ thật. But Jesus said, I am the truth. Nhưng mà Giêsu thì nói rằng ta là lẽ thật. Other teachers say, here is the way to find life. Có người thì dạy rằng đây là con đường để tìm có sự sống. But Jesus said, I am the Nhưng mà life. Chúa Giêsu nói rằng ta là sự sống. We need to understand this.
Cho nên chúng ta cần phải hiểu tất cả những điều này. That never has there been anybody else like Chẳng Jesus. có bao giờ có một người nào khác giống Chúa Giêsu. I mean, as far as we know, he never wrote a book. Và ngay cả đến bây giờ chúng ta cũng biết là Chúa chẳng bao giờ viết sách. And yet more books have been written about him than about any other person who ever Nhưng mà lived. nhớ rằng là sách mà viết về Chúa đó thì nhiều hơn tất cả những cái sách viết về những người khác. He never painted a picture. Chúa cũng chẳng có họa một cái bức He hình never nào, wrote a poem. chẳng viết một cái bài thơ nào, He never wrote the music. chẳng viết âm nhạc nữa, soạn nhạc nữa. But he's been the inspiration of the greatest poetry and the greatest music Nhưng mà Chúa là cái nguồn cảm hứng cho cái âm nhạc, thi ca, hội họa and the greatest art that the world has ever known. mà những cái tác phẩm nghệ thuật vĩ đại mà chúng ta biết. He never raised an army. Chúa chẳng bao giờ lập ra một cái quân đội. And yet millions have died for him. Nhưng mà hàng triệu người sẵn sàng chết vì Chúa. He never traveled more than 75 miles from the place of his birth. Chúa chưa bao giờ đi vượt qua 75 dặm mà từ cái chỗ mà Chúa sinh And ra. yet his influence is all over the world. Nhưng mà ảnh hưởng của Chúa bây giờ lan khắp thế giới. He never spoke to more than a few thousand people at one time. Chúa cũng chẳng bao giờ mà nói với hàng ngàn người có một lần như vậy. And yet there are millions and millions of people who follow him. Nhưng mà có hàng triệu người đã theo Chúa. And he never had any formal professional education. Chúa cũng chẳng có một cái trình độ giáo dục chuyên đặc biệt nào. And yet more schools Nhưng mà rất nhiều trường học and universities đại học have been founded in his name than any other person who ever lived. đã được thành lập lấy tên Ngài và lấy tên Ngài như chưa từng bao giờ có. He never owned any property. Ngài cũng chẳng có cái sản nghiệp nào cả. And when he wanted to take a ride, he had to ride on a borrowed donkey. Khi mà Chúa đi thì đại Chúa phải dùng con lừa để He had no home. không có nhà cửa nữa. He said foxes have holes and birds have nests, but I don't have Nói any chim trời place. có tổ, con cáo thì có hang nhưng mà Chúa thì chẳng có cái đó. When he wanted to make an illustration concerning paying taxes, he had to borrow a coin. Khi mà người ta đòi hỏi Chúa đây phải trả tiền thuế thì là Chúa phải dùng cái con cáo mà trong đó nó có đồng bạc, trong đồng bạc. He was even buried in a borrowed tomb. Ngay cả còn phải mượn cái hầm mộ người ta để mà chôn xác vậy. And during his lifetime, he was practically unknown beyond his own country. Rồi lúc mà còn sống thì thật ra thì danh tiếng của Chúa chỉ biết ở trong cái khu vực Ngài sống mà thôi. But today it would take thousands and thousands of words to speak of him in the encyclopedia. Nhưng mà ngày hôm nay thì hàng ngàn cái nơi người ta nghe về Chúa, vâng lời về Ngài. Okay, in answering the question, who is Jesus? Cho nên để trả lời câu hỏi là Chúa Giêsu là ai, I want you to turn to Hebrews chapter 1. tôi muốn các bạn lật ra sách Hebrew chương 1. Hebrews chapter 1, the first 8 verses. 8 câu đầu. And I want us to go ahead and take our break at this point. But when we return, I want you to have your Bibles open to Hebrews 1 and be ready to take some notes on who is Jesus. Vậy thì các bạn để ý Hebrew đoạn 1 từ câu 1 câu 8. Bây giờ chúng ta giải lao, rồi sau khi học đó thì các bạn sẽ để ý 8 cái câu này để chúng ta sẽ học và chúng ta sẽ trả lời.